Xin chào các bạn, mình tin rằng chắc chắn có một số người họ nhìn thấy mình làm YouTuber, khán giả không nhiều lắm, chủ đề cũng không phổ biến lắm, là chủ đề nhưng mà phải có một số kiến thức và chắc chắn mới có thể nghe hiểu, cho nên khán giả không thể nhiều. Vì vậy có lẽ sẽ có một số người góp ý mình rằng, bạn muốn kiếm tiền, thế tại sao bạn không đi dạy tiếng Hoa? Bây giờ xin để mình thẳng thắn báo cho các bạn, thật ra mình không tự tin. Ok, mình không phải là chưa bao giờ trải nghiệm dạy tiếng Hoa, mình từng có trải nghiệm dạy tiếng Hoa ở Việt Nam rồi, có dạy mấy tháng và trải nghiệm mình báo cho mình rằng hình như ở Việt Nam nếu có ai muốn học tiếng Hoa, đa số đều là vì muốn đi làm thương mại thôi, hay là mục đích chỉ là vì muốn giao tiếp bình thường thôi, cho nên chỉ muốn họ nói và nghe thôi, không cần họ chữ Hán. Theo mình, học tiếng Hoa mà không học chữ Hán thì một giáo viên như mình, tức là một người bản ngữ tiếng Hoa, thật ra không hiểu ích lắm. Ok, chỉ muốn họ nói và nghe, mình từng có góp ý một biện pháp cho một khán giả. Bước đầu tiên phải nắm bắt từ ngữ pháp, cách phát âm và biến âm Hán ngữ, chỉ ba cái này thôi. Bước thứ hai, huấn luyện mình có thể ngay lập tức viết ra biến âm Hán ngữ khi nghe thấy người ta nói tiếng Hoa. Bước cuối cùng, tìm cơ hội sử dụng tiếng Hoa và giao tiếp với người ta. Chỉ có 3 bước này thôi, không có bí quyết khác rồi. Mấy các bạn chú ý, trong 3 bước này chỉ có bước đầu tiên phải có giáo viên giúp đỡ, tức là nắm bắt ngữ pháp, cách phát âm và biến âm Hán ngữ. Theo mình, đối với người nước ngoài, thuê một người bản ngữ tiếng Hoa để dạy 3 cái này có lẽ sẽ không hiệu quả lắm, nên là thuê một giáo viên là có thể sử dụng tiếng mẹ đẻ của học sinh để giải thích tiếng Hoa mới đúng. Nói đơn giản là đối với người Việt Nam nên đi thuê người Việt dùng tiếng Việt dạy tiếng Hoa mới đúng. Mấy các bạn chú ý, đó là trong tình huống là học sinh chỉ muốn giáo viên giải thích ngữ pháp, cách phát âm và biến âm Hán ngữ thôi. Nếu trong tình huống là học sinh muốn học chữ Hán thì giáo viên bản ngữ tiếng Hoa mới hiểu ích. Tại sao vậy? Tại vì ngữ pháp, cách phát âm và biến âm Hán ngữ của tiếng Hoa đều rất đơn giản. Đối với đa số người chỉ cần xài mấy tiếng đồng hồ, thậm chí là ít hơn mấy tiếng đồng hồ thì có thể nắm bắt được rồi. Biến âm Hán ngữ đều là ABC, người mà từng có học tiếng Anh đều có thể ngay lập tức dừng chữ, có gì khó khăn. Ngữ pháp nguyên lý của nó là chủ từ cộng động từ cộng danh từ. Ví dụ, 我喜欢猫, tôi thích mèo. Nếu phức tạp hơn, thêm tính từ phải đặt ở trên động từ và danh từ. 我非常喜欢白猫, tôi rất thích trắng mèo. Phức tạp hơn nữa, thêm thời gian và địa điểm. Thời gian và địa điểm phải đặt ở đầu câu, cùng thời gian là ở trước địa điểm. 现在在越南，我非常喜欢白猫. Bây giờ ở Việt Nam tôi rất thích trắng mèo. Giải thích hết rồi, cùng muốn học gì nữa. Cuối cùng, cách phát âm. Tiếng Hoa không giống với tiếng Việt. Khi người nước ngoài học tiếng Việt, chắc chắn phải có người bản xứ chính sở mới được. Còn học tiếng Hoa thì không nhất định phải có. Tại vì nói tiếng Hoa không cần nói rất tiêu chuẩn. Tại vì ở Trung Quốc đa số người đều không thể nói được dùng tiêu chuẩn. Mấy các bạn coi bản đồ này. Ở Trung Quốc có nhiều phương ngôn. Khu vực màu xanh là khu vực tiếng quan thoại, tức là khu vực tiếng phổ thông. Cho nên những người là sống ở ngoài khu vực màu xanh đều không thể nói được tiếng phổ thông tiêu chuẩn. Không chỉ là vậy, bản thân giọng nói của tiếng phổ thông cũng không thống nhất. Mấy các bạn coi bản đồ này. Khu vực này là khu vực tiếng phổ thông, nhưng cũng có thể phân chia thành giọng Bắc Kinh, giọng Trung Nguyên, giọng Tây Nam, giọng Đông Bắc, giọng Giang Hoài, giọng Lan Ngân, giọng Sơn Tây, giọng Sơn Đông. Chỉ có giọng Bắc Kinh mới được coi là giọng tiêu chuẩn. Ngoài khu vực Bắc Kinh, giọng nói của tất cả người Trung Quốc đều không tiêu chuẩn, cho nên đối với đa số người Trung Quốc, cũng bao gồm người Hoa hải ngoại, đều đã quen nghe các loại giọng tiếng Hoa không tiêu chuẩn rồi. Cho nên đối với người nước ngoài, cũng không cần yêu cầu mình nói rất tiêu chuẩn, người ta có thể nghe hiểu thì được rồi. Có lẽ là trên mạng giọng nói, người Trung Quốc là người khoan dung nhất trên thế giới. Có lẽ nói đến đây, sẽ có một số người nói rằng, ok, bây giờ tôi biết rồi, ý của bạn là nói chung nếu học tiếng Hoa chỉ muốn giao tiếp bình thường thôi thì không cần thuê giáo viên bản ngữ tiếng Hoa. Ok, tôi có thể hiểu biết quan điểm bạn. Nhưng đối với tất cả ngoại ngữ đều là vậy. Nếu chỉ muốn giao tiếp bình thường thôi thì không cần học sâu sắc lắm. Bạn nên thay đổi tư duy của mình. Cũng có những học sinh là muốn học chữ Hán, bạn có thể đi làm giáo viên của họ. Lời khuyên như vậy thực sự có tôn trọng nơi đau đớn của mình. Tại vì theo mình, sự học chữ Hán là một chuyện quá lãng phí thời gian. Mình xài nhiều năm học chữ Hán đã có lãng phí nhiều thời gian của bản thân mình rồi. Nếu mình đi dạy chữ Hán cho người ta cũng sẽ lãng phí thời gian của người ta. Khi mình còn trẻ, người ta báo cho mình rằng địa ngục không chỉ có 18 tầng, cũng có tầng thứ 19 là dành cho những giáo viên làm hại học sinh, làm lỡ đẩy học sinh.
Mình sợ nếu mình đi giải Chớ Hán cho ngày nước ngoài, mình sẽ đi xuống địa ngục tận mây chính sau khi bị chết. Ok, ý của mình không phải là không nên học Chớ Hán, ý của mình là nếu có một ai nào đó muốn học Chớ Hán, nhưng chỉ có mục đích là muốn làm thương mại thôi, mà không có mục đích là muốn làm giáo viên tiếng Trung, hay là nghiên cứu Trung Quốc bây giờ, hay là thu thập tình báo của Trung Quốc bây giờ, thì đều là lãng phí thời gian. Tại vì bản thân tiếng Hoa không phải là một ngôn ngữ có chứa đựng trí thức phong phú. Không giống với tiếng Anh hay nhiều ngôn ngữ khác, tiếng Hoa là một ngôn ngữ có lịch sử rất ngắn, thiếu ngày trí thức phát triển, thiếu văn hóa. Chỉ là bây giờ người Trung Quốc rất đông, nếu biết nói tiếng Hoa có thể giao tiếp với nhiều người, chỉ có lợi ích này thôi. Xài nhiều thời gian để học Chớ Hán, nhưng sau đó không thể tìm thấy nhiều cuốn sách chứa đựng trí thức, vẫn chỉ có công dụng là giao tiếp với người Trung Quốc thôi. Thế có khác biệt gì với chỉ học, nói và nghe? Nói đến đây, có lẽ sẽ có người nói rằng quan điểm của bạn tại sao kỳ vậy? Văn hóa Trung Hoa có lịch sử rất lâu dài, theo người Trung Quốc là có lịch sử 5.000 năm. Tại sao bạn nói lịch sử tiếng Hoa rất ngắn? Đối với câu hỏi như vậy, mình chỉ có thể trả lời rằng văn hóa Trung Hoa là chuyển giao bằng Chớ Hán, không phải là bằng tiếng Hoa. Tiếng Hoa, tức là tiếng phổ thông bây giờ, là sau khi nhà Thanh thống trị Trung Quốc mới dần dần hình thành, chỉ có lịch sử 400 năm nhiều nhất. Thua hơn tiếng Anh có lịch sử 1.000 năm. Còn thua hơn tiếng Mã Lai có lịch sử 700 năm. Và sau khi nhà Thanh sụp đổ, người Trung Quốc chấp nhận lấy tiếng phổ thông làm ngôn ngữ chính thức của toàn Trung Quốc, và sau đó quảng bá tiếng người Hoa hải ngoại. Cho nên bây giờ tiếng Hoa bằng với tiếng phổ thông mà do nhà Thanh phát triển ra. Còn Bài văn Chớ Hán hiện đại cũng rất khác biệt với cổ văn Chớ Hán. Bài văn hiện đại là đi theo lời nói, miệng nói gì thì tay viết gì. Cổ văn là hoàn toàn khác biệt với lời nói. Vì vậy mặc dù Trung Quốc có trải qua nhiều lần sự thống trị của ngoại tộc, có ngày Tiên Ti của nhà Tần, ngày Mông Cổ của nhà Nguyên, ngày Mãn của nhà Thanh, tiếng quan thoại, tiếng phổ thông đã trải qua nhiều lần thay đổi rồi, nhưng hệ thống cổ văn vẫn được truyền giao. Nhưng bây giờ không có người viết cổ văn nữa, còn chỉ có một số người rất ít mới có thể đọc hiểu cổ văn. Giống như mình có lãng phí nhiều thời gian đi huấn luyện. Thế ý là sao? Ý là trên thực tế cổ văn đã thất truyền rồi. Sự học tập cổ văn chỉ là một sở thích của một nhóm người rất ít thôi. Bài văn Chớ Hán hiện tại là sau phong trào tân văn hóa vào năm 1915 mới bắt đầu được chấp nhận, sau đó được phổ biến. Ý là sao? Ý là lịch sử bài văn Chớ Hán hiện tại chỉ có lịch sử 107 năm thôi. 107 năm thôi, có chứa từng kiến thức gì, văn hóa gì. Thế các bạn có thấy không? Nếu có một ai nào đó học tiếng Hoa nhưng hoàn toàn không thể đọc hiểu bài văn Chớ Hán trước năm 1915, thế ý là sao? Ý là tiếng Hoa của người đó chỉ có lịch sử 107 năm, không có liên quan gì đến văn hóa Trung Hoa 5.000 năm mà người ta nói. Trừ phi người đó là người phương Bắc Trung Quốc, tức là tiếng mẹ đẻ của tổ tiên cũng là tiếng phổ thông, thì tiếng Hoa của người đó mới có lịch sử lâu dài hơn 107 năm. Tại vì tiếng Hoa của người đó là kế thừa từ tổ tiên nhiều thế hệ, nhiều nhất là 400 năm, từ khi nhà Thanh chinh phục Trung Quốc, không phải là hoàn toàn học từ trường học. Nói đơn giản là có gia giáo, không phải là hoàn toàn học theo nội dung mà do nhà nước ban hành ra. Ví dụ gia đình của mình, tiếng mẹ đẻ của mẹ mình không phải là tiếng phổ thông mà là tiếng khách gia. Tiếng mẹ đẻ của bố mình cũng không phải là tiếng phổ thông mà là tiếng Phúc Kiến. Và tiếng mẹ đẻ của mình là tiếng phổ thông, tại vì trường học mình chỉ có dạy tiếng phổ thông, không có dạy tiếng khách gia, cũng không có dạy tiếng Phúc Kiến, cho nên mình đã mất đi ngôn ngữ của tổ tiên mình rồi. Nói đến đây, có lẽ sẽ có người nói rằng quan điểm của bạn quá phiến diện, quá cực đoan. Cuộc truyền giao văn hóa không chỉ là dựa vào lời nói và chữ viết, cũng bao gồm nhiều yếu tố khác. Bạn có biết kiến thức ngầm không? Tacit knowledge, đó là kiến thức mang tính cá nhân và khó diễn tả. Ví dụ như niềm tin, hiểu biết, kinh nghiệm và know-how. Văn hóa Trung Hoa bây giờ vẫn có chứa đựng những kiến thức ngầm đã được tích lũy 5.000 năm. Đúng, thế đó là kiến thức ngầm, không thể diễn tả bằng chữ viết, ý là cũng không thể diễn tả bằng chữ Hán. Thế ý là ngay cả có thể đọc hiểu chữ Hán nhưng vẫn không thể tìm hiểu những kiến thức ngầm, ý là học chữ Hán vô dụng. Thật ra theo mình, những kiến thức ngầm của văn hóa Trung Hoa cũng đã bị thất truyền rồi, và mình sẽ nói về điều đó trong video hội viên. Hy vọng có thể gặp bạn trong video hội viên. Cảm ơn.